Mình gọi là cá ông. Dạ. Tại sao mà cá ông ở bên phía ghe chìm? Dạ. Cá ông mình nó khác cái vô cái chỗ này là không có cái kỳ trên mà có cái mương. Dạ. Ông mới đỡ cái ghe rồi đó đó. Dạ. Biết cái đi rồi thôi. Thưa quý vị, trong văn hóa và tín ngưỡng của dân miền biển từ Bắc Trung Bộ cho đến Nam Bộ của Việt Nam, cá voi hay còn được gọi là cá ông, đây là loài cá được những người làm nghề biển thành kính và thờ cúng. Họ xem cá ông như vị thần bảo hộ tính mạng và tài sản trong quá trình đi biển và làm nghề biển. Đối với ngư dân ở tất cả vùng biển của phía Nam, thì cá ông được xem là một loài vật linh thiêng, luôn cứu giúp cho những con thuyền gặp phải sóng to gió lớn. Cũng vì vậy mà mỗi khi có xác cá ông bị trôi dạt vào bờ, thì người đầu tiên thấy được sẽ coi như con trưởng nam và phải có trách nhiệm để tang và lo toan những chuyện chôn cất cho xác cá thật cẩn thận, chu đáo. Trong chuyến hành trình này, tôi và quý vị sẽ cùng nhau đến với một di tích thờ cá ông nổi tiếng ở huyện Cần Giờ. Đó là lăng ông Thủy Tướng, tọa lạc trên đường Duyên Hải, thị trấn Cần Thạnh, huyện Cần Giờ. Lăng ông đã tồn tại từ khoảng giữa thế kỷ 18 tới thế kỷ 19. Khi ấy thương cảng Cần Giờ đã trở thành một trong những thương cảng phát triển nhất ở Đàng Trong. Dưới thời nhà Nguyễn, các vua Nguyễn đã phong thần cho cá ông với tên rất đẹp là Nam Hải Cự Tộc Ngọc Lân Chi Thần. Tuy nhiên tư liệu sớm nhất nói đến tục thờ cúng cá ông là tác phẩm Quan Việt Nhất Thống Dư Địa Chí của Lê Quang Định do Phan Đăng Dịch và chú giải, nhà xuất bản Thuận Hóa, Trung tâm Ngôn ngữ Đông Tây, trang 277 trang 278. Trong phần ghi chép về Dinh Bình Thuận có đoạn viết về tục lệ thờ cá ông như sau: 1780 tầm, phía nam dọc theo bãi biển, phía bắc dọc theo động cát, đến miếu thần Hải, miếu thờ thần Nam Hải Cự Tộc Ngọc Lân, tượng thần bằng đất, áo mũ rất trang nghiêm, hai bên có bày đao kiếm, chiên trống và tàn lọng, đằng sau tượng có hòm gỗ sơn màu đỏ. Hàng năm vào ngày mùng 2 tháng 2, dân trong thôn dùng lễ tam sinh để cúng tế, lâu ngày đã thành lệ. Ngoài ra, tục lệ thờ cá ông còn được nhắc đến trong tác phẩm Gia Định Thành Thông Chí của Trịnh Hoài Đức biên soạn và sách Đại Nam Thực Lục và cả Đại Nam Nhất Thống Chí của Quốc sử Quán Triều Nguyễn biên soạn đều có nhắc đến phong tục này. Truyền thuyết phổ biến nhất của dân Vạn Chài ở các miền biển khi kể về sự tích cá ông đó là, từ xa xưa, cá ông từng cứu chúa Nguyễn Ánh trong một lần bị quân Tây Sơn truy đuổi. Thế nên, sau này lên ngôi lấy niên hiệu là Gia Long, nhà vua đã sắc phong, ban thưởng cho cá ông là Nam Hải Đại Tướng Quân. Để tránh kỳ quý và tiện cho việc gọi tên, người dân lúc bấy giờ gọi cá ông là Nam Hải Tướng Quân. Riêng người dân Cần Giờ thì gọi ngắn gọn là ông Nam Hải hoặc là ông Thủy Tướng. Tục lệ xưa để lại, người đầu tiên thấy xác cá ông lụy sẽ được coi như con trưởng nam và phải có trách nhiệm để tang, và họ được nhân dân tôn sùng, và dưới triều nhà Nguyễn còn được miễn sư dịch 3 năm. Ngư dân nhiều vùng có câu, thấy ông vào làng như vàng vào tủ, vì theo tín ngưỡng này, cá ông lụy vào làng nào, làng đó muôn đời ấm no, tai qua nạn khỏi. Còn khi nói đến những lần xác cá ông lụy vào bờ biển của Cần Giờ, xưa nhất là câu chuyện vào thế kỷ thứ 19. Khi đó có một đầu cá ông có kích thước rất lớn bị trôi dạt vào bãi sau. Đầu cá to tới mức mà người dân không thể kéo lên được. Sau đó, các ngư dân đã phải dùng gỗ tre để rào lại cho, tới khi thịt rỡ hết để tháo từng khớp xương ra. Khi đã rửa sạch rồi thì ngư dân mới đem về thờ ở một miếu tại bãi trước. Cũng trong khoảng thời gian đó thì ở Cần Giờ cũng xuất hiện một thân cá trôi dạt vào. Còn ở biển Long Hải thì lại có đuôi cá cũng bị trôi dạt vào bờ. Chính vì sự kỳ lạ đó mà ngư dân xứ Vạn Chài càng tin vào truyền thuyết cá ông bị Long Vương chém làm 3 khúc do không làm tròn nhiệm vụ bảo vệ ngư dân trong lúc gặp nạn trên biển. Trải qua nhiều thập niên, tại lăng ông Thủy Tướng Cần Giờ đã có hàng chục bộ cốt cá ông được bảo quản trong chiếc tủ kính dưới chánh điện, với hệ thống đối liễn được sơn son thép vàng rực rỡ. Trong đó, đặc biệt ấn tượng là bộ cốt ông khổng lồ có chiều cao trên 2 mét, dài gần 13 mét. Các cao niên trong ban tế tự tại lăng ông Thủy Tướng cho biết, cội nguồn của bộ cốt ông khổng lồ này bắt nguồn vào một sáng mờ sương năm 1971. Năm đó, ghe của cha con ngư dân một người tên Hồ, khi ông chuẩn bị ra khơi, thì thấy có một trái núi khổng lồ đen xì ngoài khơi từ từ tấp vào bờ. Khi sương tan, cha con ông Hồ mới biết đó là xác ông lụy. Theo tục lệ ngàn đời của các cư dân miền biển, mỗi khi có xác cá ông bị trôi dạt vào bờ, thì người đầu tiên trông thấy được xác cá ông sẽ coi như là con trưởng nam và phải có trách nhiệm để tang, lo toan những chuyện chôn cất thật cẩn thận, chu đáo, giống như để tang đối với cha mẹ. Đeo tang trong vòng 3 năm.
Nhưng lúc bấy giờ, do cá ông kích thước quá lớn, không chỉ cha con ông Hồ mà còn có dân làng hợp sức, nhưng cũng không thể đưa ông lên bờ. Sau cùng, mọi người chỉ biết neo ông bên kia khoảng rừng chờ cho nhiều ngày sau thịt rã, chỉ còn bộ xương rồi mới thỉnh về tắm rượu, đưa vào lăng thờ. Mình gọi là cá ông. Dạ. Tại sao mà cá ông ở bên phía đê chìm? Dạ. Cá ông mình nó khác cái vô cái chỗ này là không có cái kỳ trên mà có cái mương. Dạ. Ông mới đỡ cái gieo ở đó đó. Dạ. Đến năm 2001, vì nhu cầu tín ngưỡng của người dân địa phương và các vùng lân cận, Viện Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ phục dựng lại bộ cốt cá ông và trưng bày trong lăng. Ngày nay, du khách đến lăng ông Thủy Tướng có thể dễ dàng quan sát ngọc cốt được bảo quản trong tủ kính. Ngoài tín ngưỡng thờ cúng cá ông tại lăng, ở Cần Giờ còn có một mảnh đất lớn được dành riêng để chôn xác cá ông Lụy, ở vùng biển Cần Giờ mà người dân ở đây quen gọi là nghĩa địa cá ông. Cá ông bảo vệ ngư dân gặp nạn trên biển như thế nào? Từ bao đời nay, phổ biến nhất có lẽ là chuyện cá ông dùng thân mình che chở cho ghe thuyền trên biển. Cá ông sẽ dùng thân mình khổng lồ để nâng những ghe thuyền đang gặp nạn, cứu người đi biển những lúc chẳng may gặp sóng to gió lớn. Chính vì điều này mà mỗi khi gặp nạn, trong lúc hiểm nguy, ngư dân thường hay cầu nguyện và khẩn xin sự ứng cứu từ cá ông. Ngoài câu chuyện này, truyền thuyết dân gian cũng có kể những điều ly kỳ liên quan tới một loại cá ân nhân khác của ngư dân. Đó là những loài cá được xem là hộ vệ bí ẩn của cá ông. Đó là cá đao. Theo đó, cá ông đi đâu cũng có tùy tùng theo hộ tống, gồm cặp mật tua và cặp cá đao. Hễ khi có lời cầu cứu từ những ngư dân gặp nạn, cá ông sẽ lập tức bơi tới ứng cứu. Bơi trước mở đường cho cá ông là cặp mật tua. Khi có vật cản thì cặp mật tua phun mực làm mất phương hướng đối thủ, để cặp cá đao bơi hai bên tiêu diệt đối thủ. Trước đầu cá đao có cái gương dài, được mô tả có hình dạng giống lưỡi cưa lớn, dùng để bảo vệ cá ông trước sự tấn công của kẻ thù. Truyền thuyết này cũng có những chi tiết ly kỳ. Trong trường hợp nếu cá ông chậm trễ, không kịp đỡ thuyền của ngư dân khi cầu cứu, thì cặp cá đao có nhiệm vụ đoạn cá ông ra thành từng khúc xem như là Thay Long Vương trừng phạt cá ông. Có lẽ chính niềm tin rằng cá ông xả thân cứu người, ngư dân luôn khắc ghi ân đức của ngài. Hễ khi đi biển mà gặp từng khúc cốt ông trôi vào lưới, ngư dân gác lại mọi công việc đánh bắt, kính cẩn mang cốt ông về tắm rượu sạch sẽ rồi chôn cất, hoặc đặt vào hòm kính ở lăng để thờ. Về kiến trúc của lăng ông Thủy Tướng, từ bên ngoài nhìn vào, thấy ngay những chữ lớn đắp nổi: Miếu Hải Thần 1805, Thành Phước Lạch lăng ông Thủy Tướng. Theo các bậc cao niên xứ Cần Giờ kể lại, tiền thân của lăng ông Thủy Tướng là Miếu Hải Thần. Miếu hình thành năm Gia Long thứ 4, Ất Sửu tức là năm 1805, hàng năm vào tháng Mạnh Xuân tức là rằm tháng 3 âm lịch. Trấn quan ở vùng này bày lễ Thái Lao tức là cầu cho mưa gió thuận hòa. Tương truyền, tiền nhân xưa ở xứ Cần Giờ đều ghé Miếu Hải Thần vang vái, khấn cầu vị thần cai quản biển cả cho chuyến ra khơi, đánh bắt cá tôm được bình yên và trĩu nặng tai lưới. Kể cả những thương nhân trên những con tàu buôn từ thế kỷ trước, mỗi khi ra vào thương cảng Cần Giờ cũng hay ghé Miếu Hải Thần để thắp nhang và cầu xin điều may mắn và bình an. Đến năm 1816, vua ban lệnh dựng lăng ông Thủy Tướng Nam Hải. Trong bia di tích tại lăng ông có ghi: từ năm Minh Mạng thứ 5, Giáp Thân tức là năm 1824, tại lăng ông Thủy Tướng, hàng năm hội ngư nghiệp bày lễ cúng cầu ngư vào rằm tháng 3 âm lịch. Từ năm Quý Sửu tức là năm 1913, lễ cúng cầu ngư tại lăng ông được gọi là lễ hội nghinh ông và được tổ chức vào giữa tháng 8 âm lịch hàng năm. Đến năm Giáp Dần 1914, hội ngư nghiệp đổi là hội Vạn Lạch. Đến năm Nhâm Thìn, tức là năm 1952, lăng ông Thủy Tướng được dời đến vị trí hiện nay. Hội Vạn Lạch được gọi là Thành Phước Lạch. Trong lăng ông Thủy Tướng, ngoài bộ ngọc cốt cao 2 m dài 13 m, thì ở khu vực chính tẩm thờ thần Nam Hải, tức cá ông hay cá voi, loài linh ngư được cư dân miền biển tôn xưng, kính thờ. Cùng với thần Nam Hải, lăng ông Thủy Tướng còn phối thờ các vị thần biển khác như Hà Bá, Thủy Long, Ngọc Lân, Tiên Sư, Tả Ban, Hữu Ban, Tam Thập Lục Di, Tứ Sinh Lục Đạo, Tiền Vãn, Hậu Vãn tức là bạn cũ lái xưa, Ban Hội Đồng, để cầu mong mưa thuận gió hòa, quốc thái dân an và an toàn cho người đi biển. Về kiến trúc, lăng ông được xây dựng theo mô hình tứ trụ, chữ nhị, liền một khối gồm tiền điện, chánh điện, nhà võ ca đối diện với chính điện, là nơi hát, diễn tuồng trong các ngày lễ hội. Trong lăng hiện lưu giữ nhiều di vật có giá trị mỹ thuật gắn liền với quá trình hình thành và phát triển di tích, như tranh thờ, tượng, lư hương, bình gốm, bộ binh khí, kiệu nghinh và mô hình của nhiều ngư cụ đánh bắt hải sản trên biển. Ngày nay, lễ hội nghinh ông Cần Giờ được tổ chức vào tiết Trung Thu, vào các ngày 14, 15, 16 tháng 8 âm lịch hàng năm, bắt đầu từ năm Quý Sửu 1913, đến nay đã hơn 100 năm. Và lễ hội nghinh ông đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là
di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia từ năm 2013. Trong hoạt động lễ hội, còn có các hình thức vui chơi giải trí và khu ẩm thực các vùng miền và giới thiệu đặc sản Cần Giờ, các loại hình trò chơi dân gian, biểu diễn nghệ thuật, giao lưu đờn ca tài tử, văn nghệ quần chúng. Hãy đến với lễ hội Nghinh Ông ở Cần Giờ để hiểu thêm về truyền thống văn hóa và phong tục miền biển nhé quý vị. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.